Không ai muốn bị người khác nhìn thấy là đi với một đứa bị tẩy chay cả. Chào các bạn. Chủ đề của video ngày hôm nay thì nó hơi riêng tư một tí. Lý do là tại vì rất là nhiều bạn nhắn tin cho mình nói là muốn mình làm video về chủ đề bị cô lập và bị tẩy chay ở trường. Mình thực ra là đã suy nghĩ rất là kỹ mới quyết định làm cái video này, tại vì cái chuyện này mình cũng không muốn nói ra và nó cũng ảnh hưởng khá là lớn đến con người của mình ngày hôm nay. Thế nhưng mà sau khi mà suy nghĩ thì mình muốn giúp những cái bạn và những em mà đang ở trong hoàn cảnh đó, trong khi phương tiện thông tin bây giờ hầu như hoàn toàn không ai nói tới cái chuyện đó cả. Bởi vậy mình cảm thấy có người phải bắt đầu, có người phải nói lên cái chuyện đó. Tại vì cái chuyện trẻ con đi học bị tẩy chay á, thì hoàn toàn không phải là chuyện trẻ con. Và nếu mà câu chuyện của mình có thể giúp đỡ được một ai đấy, chỉ một người thôi, thì có lẽ cũng là điều nên làm. Tính cách của mình ngày xưa thì không có dễ ưa lắm. Từ hồi cấp 1 mình đi học mình đã hay bắt nạt bạn rồi. Mà khổ cái nhá, mình bắt nạt bạn nhưng mà mình không nhớ là mình đã bắt nạt bạn đâu. Cho đến tận lúc mà mình lên đại học ấy, thì có một bạn hồi cấp 1, bạn ấy ngồi bạn mò ra hết tất cả các cái Facebook của mọi người trong lớp ngày xưa và bạn lập một cái group. Thì từ đó thì mọi người có thể tìm lại được nhau, mọi người có thể nói chuyện lại được với nhau, họp lớp rồi này kia đó. Khi mà gặp lại thì mọi người mới nói là ngày xưa rất là sợ bị bạn Giang đánh, cấu, và cấu rất là đau. Mình cũng không biết phải diễn tả cái cảm giác lúc đấy như thế nào nữa, tại vì thực sự là mình không nhớ những cái chuyện đó. Mà khi mà mình nghe lại được thì mình vừa ngạc nhiên mà vừa áy náy mà vừa không biết giải thích làm sao nữa. Cái lúc đó thì mình chỉ biết cười trừ và mình chỉ biết xin lỗi các bạn thôi. Thế nhưng mà khi mà mình về nhà thì mình bắt đầu ngồi mình suy nghĩ xem là tại sao ngày xưa mình lại như vậy. Có thể là cái cá tính của mình nó quá là gai góc ấy, những cái cảm xúc của mình nó quá mạnh, mà trong khi đấy thì mình lại chưa học được cái cách tiết chế cảm xúc, mình chưa học được cái cách cư xử như thế nào cho hợp lý. Thật lòng là không có ác ý gì với ai, thế nhưng mà cái sự gai góc đó có thể là nó gây khó chịu cho khá là nhiều người. Nó thể hiện ra một cái sự khá là vô duyên ấy, phải nói thẳng là như thế. Nhưng mà bây giờ khi mà lớn rồi thì rất là may là một số bạn ngày xưa học chung hồi cấp 1 vẫn còn chơi với mình, bỏ qua cho mình, cho nên là cảm ơn nhá. Thực sự rất là áy náy. Rồi bỏ qua nhá. Mọi chuyện thì bắt đầu tệ đi khi mà mình lên đến cấp 2. Hồi lớp 6 thì mình không nhớ là như thế nào lắm. Thế nhưng mà lên lớp 7 thì cả lớp bắt đầu kiểu như là chia nhóm ra để chơi ấy. Và mình bắt đầu được chơi với cái hội gọi là khu ở trong lớp. Cái hội đó lúc đầu thì ít người thôi, thế nhưng mà về sau này thì càng ngày càng nhiều người hơn. Và có một số người trong cái hội đó thì không thích mình. Mình thì cũng không làm gì mấy bạn đó, thế nhưng mà nếu mà người ta đã ghét mình thì người ta đâu cần lý do gì, ghét là ghét thôi. Sau đấy thì ở trong lớp càng ngày càng ít người chơi với mình. Mình cũng thấy cái điều đó, thế nhưng mà mình không biết làm như thế nào cả. Và cái tôi của mình cũng quá lớn, mình không biết phải giải thích mình như thế nào với mọi người, và mình cũng không biết là bây giờ phải giải thích cái gì. Cho nên là cái lúc đấy mình cũng chịu, kệ. Có một cái chuyện mà mình vẫn còn nhớ mãi là hôm đấy có tiết thể dục. Học thể dục thì học ở dưới sân trường, và trong khi từng bạn một được gọi lên để nhảy cao, nhảy xa cái gì đó, thì cả lớp còn lại xếp hàng ngồi ở dưới theo cái thứ tự tùy thích. Thì hôm đó thì mình đang ngồi và cũng chỉ có một bạn ngồi chung với mình thôi. Sau đấy thì một bạn khác, bạn ra và bạn thầm thì cái gì đó vào tai của cái bạn ngồi cạnh mình. Bạn ấy quay sang, bạn nhìn mình và bạn ấy bê ghế, bạn ấy ngồi chỗ khác. Mình nghĩ là đối với các bạn kia thì chắc là các bạn ấy vui lắm. Thế nhưng mà đối với mình thì cái chuyện này nó khá là tổn thương, và mình cảm thấy khá là bị cô lập ấy. Cái lúc đó thực sự là một cái thời gian khó khăn, tại vì mình là trẻ con mà, đi học thì chỉ biết có trường lớp thôi. Cái trường, cái lớp lúc đó là cả thế giới đối với mình, và mình không biết phải làm sao. Về nhà thì mình cũng không biết nói với ai cả. Cứ như thế cho đến một cái thời điểm mà ở trong lớp ấy, chỉ còn 6 người chơi với mình thôi. Là một người bạn thân, 2 bạn ngồi bàn trên, 2 bạn ngồi bàn dưới và một bạn ngồi cạnh.
Những bạn mà ngồi gần mình ấy, thì trong giờ học thì cũng nói chuyện với mình. Thế nhưng mà ngoài giờ học ra thì có lẽ là không ai muốn bị người khác nhìn thấy là đi với một đứa bị tẩy chay cả. Những cái giờ ra chơi ấy, thì mình chỉ đi với cái người bạn thân của mình thôi. Và thực sự cái ác mộng lớn nhất ấy, là những hôm mà bạn thân của mình nghỉ học. Những cái hôm mà bạn thân mình nghỉ học ấy, giờ ra chơi ấy, mình vào toilet, mình đóng cửa lại vì mình không muốn xuống sân trường, vì không có ai chơi với mình hết. Mình vào toilet, mình đóng cửa lại và mình chờ cho đến khi có trống xếp hàng vào lớp thì mình mới ra. Mình cũng không biết phải diễn tả cái cảm giác mà mình đứng một mình ở trong cái toilet, nhìn cái cửa. Thực sự cái lúc đó thì mình cũng không biết là phải tự nói với mình cái gì, ngoài việc là tự nói với mình là mọi chuyện rồi cũng qua thôi. Cứ như thế cho đến lúc chuẩn bị tốt nghiệp cấp 2. Thì cái lúc này thì các bạn bắt đầu mua những cái quyển sổ lưu bút để viết lưu bút cho nhau. Và mình thì mình cũng mua một quyển sổ. Thế nhưng mà quyển sổ của mình thì hơi khác một chút. Quyển sổ của mình nó có cái gáy bấm ấy, như thế này này, để mình có thể gỡ các cái trang giấy ra và lắp các cái trang giấy lại. Mình mua cái quyển sổ có thể gỡ các cái trang giấy ra như vậy vì mình không muốn những người viết lưu bút cho mình đọc được cái phần viết của nhau và cảm thấy thương hại cho mình vì mình không có bạn. Vậy là mình đưa cho một người viết. Sau đấy khi mà bạn viết xong thì mình gỡ những cái trang giấy đó ra và mình đưa cho người khác viết. Cứ như vậy. Lúc đó thì cũng chỉ có 6 người viết lưu bút cho mình thôi. Một bạn thân, 2 bạn ngồi trên, 2 bạn ngồi dưới và một bạn ngồi cạnh. Và một cái việc khá là thú vị của cái chuyện này là khi mà mọi người đã viết xong, mình ghép các cái trang giấy lại thì tình cờ là tất cả mọi người đều viết một cái câu mà khi mà tao chơi với mày thì tao thấy mày cũng bình thường, chơi cũng được chứ không đến nỗi như bọn nó nói. Cái lúc đó thì mình nghĩ như bọn nó nói là sao? Bọn nó đâu có chơi với mình đâu, bọn nó đâu có tiếp xúc với mình. Có cái gì để kể về mình đây, ngoài những cái chuyện không có thật. Nếu cái tính cách của mình khó chịu, bạn không thích chơi với mình thì thôi. Thế nhưng mà nói sau lưng mình những cái chuyện không thật để lôi kéo người khác cùng tẩy chay mình thì bạn sai rồi. Cuối cùng thì đúng như mình đã nói là chuyện gì rồi nó cũng qua thôi. Và mình lên cấp 3 thì mọi thứ nó cũng dần dần ổn. Mình dần dần mình học được cái cách tiết chế cảm xúc của mình. Và trước khi nói thì luyện cái thói quen là nghĩ tới cảm nhận của người khác. Lên đến đại học thì mình đi du học và mình có cơ hội được gặp rất là nhiều người khác nhau từ rất là nhiều các cái nền văn hóa khác nhau. Và mình mới thấy là thực sự cái chuyện nó cũng không nghiêm trọng đến thế. Cuộc đời này thực sự rất là rộng lớn và luôn luôn có chỗ dành cho mình. Mình học được cái cách nghĩ thoáng hơn và mình học được cái cách đặt mình vào hoàn cảnh của người khác. Khi mà mình đặt mình vào hoàn cảnh của người khác với những suy nghĩ khác, với một nền văn hóa khác, với một background về gia đình khác thì mình có thể cư xử với người khác một cách hợp lý và bao dung hơn nhiều. Từ đó đến giờ thì mình rất là may mắn có nhiều bạn tốt và họ vẫn chơi với mình cho đến tận giờ. Và mình dành hết thời gian của mình cho những người đó, chứ mình không dành thời gian để suy nghĩ về những người mà không thích mình mà không biết là lý do là gì cả. Đến giờ thì cái chuyện đó nó cũng đã qua đi rất lâu rồi và mình cũng đã trưởng thành rồi. Bây giờ mình hiểu bản thân mình hiểu những cái thứ ở xung quanh mình hơn. Thế nhưng mà nói thật là mỗi khi mà nhìn lại cái hình chụp lớp á, hồi cấp 2 á, mà cả lớp đứng chung một bên, riêng mình đứng tách ra một góc á, thì nó vẫn nó đau lòng lắm các bạn ạ. Cảm giác thì khá là buồn, tại vì người lớn thì có thể mạnh mẽ hơn, thế nhưng mà trẻ con thì chưa học được cái cách vượt qua những cái sự khó khăn như vậy. Một thời gian dài mình chưa hiểu được bản thân mình chưa hiểu được cuộc sống xung quanh. Mình luôn luôn tự hỏi là vấn đề của mình là gì, mình làm gì sai, chẳng nhẽ mình không xứng đáng có bạn hay sao. Nhưng mà rồi mình đã nhận ra là không có gì sai với mình hết. Mình đã hiểu ra cái điều đó và mình muốn các bạn nghe thật kỹ cái điều mà mình chuẩn bị nói. Nếu mà các bạn không làm hại đến ai thì không có gì sai với bạn hết.
Những người mà dù bạn không quan tâm đến người ta, không liên quan đến người ta và không hề hay biết cái gì về người ta cả, mà người ta vẫn dành cái năng lượng và thời gian để căm ghét bạn ấy, thì thực sự những cái người đó có một cái vấn đề gì đó, có một cái lỗ hổng nào đó với chính bản thân họ mà người ta cố gắng đổ lên đầu bạn, và đấy không phải là trách nhiệm của bạn. Mình thực sự cũng đắn đo rất là nhiều mới quyết định làm cái video này, tại vì có lẽ là ai cũng có những cái chuyện mà người ta chỉ muốn quên đi chứ người ta không muốn nhắc lại nữa. Thế nhưng mà nếu mà cái video này, nếu mà câu chuyện của mình có thể giúp đỡ được một ai đấy, chỉ một người thôi, thì cái video này nó cũng đạt được mục đích của nó rồi. Và nếu cái video này mà may mắn đến được với các anh chị, cô chú mà có con đang học ở trường phổ thông, thì con xin các cô chú hãy chú ý đến con mình hơn, lắng nghe cái cảm xúc của con mình hơn, và hãy chia sẻ với nó. Đừng làm cho nó cảm thấy nó đã bị cô lập ở trường rồi mà về nhà nó cũng bị cô lập nữa. Dù là người lớn hay trẻ con ấy, thì cũng không ai muốn là mình bị cô lập cả. Thế nhưng mà trong khi mình là người lớn, mình có thể thay đổi được cái môi trường của mình có thể có những cái sự lựa chọn khác nếu mình muốn, thì trẻ con nó không có sự lựa chọn. Nó chỉ có cái cách là hàng ngày vẫn gồng mình đến trường với hàng chục, hàng trăm con người mà không ai muốn cho nó một cơ hội đâu. Hy vọng là các bạn thích video vừa rồi. Nếu mà những cái câu từ mình nói ở trong cái video này nó không được mạch lạc, nó không được rõ ràng như bình thường, thì mình cũng mong các bạn thông cảm. Tại vì tìm được cái ngôn từ mạch lạc để diễn tả một cái sự khá là hỗn loạn trong cảm xúc thì quả thực là khó. Đối với video này thì mình rất là mong sẽ nhận được những comment chia sẻ của các bạn ở dưới. Và mình rất mong các bạn có thể share cái video này, vì biết đâu nó lại đến được với cái người mà thực sự cần nó. Mình cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video của mình, và tạm biệt các bạn.